Chào tất cả mọi người nhá. Lại là Ly Micho đây. Xin lỗi tất cả mọi người, được 2 tuần nay là không đăng video lên. Cũng gọi là tạo một cái kênh ấy, một cái kênh mới, tiếng đồng bào của để mà quay ấy. Xong là lại không quay vào cái kênh này nữa. Thì bây giờ lại quay kênh này cả kênh kia nữa. Nên là mọi người đăng ký kênh ủng hộ nhá. Và hành trình của hôm nay là sẽ mua quà và mang đi tặng cho một gia đình, tặng cho một anh trai mà bị khuyết tật bẩm sinh từ nhỏ ấy, không nói chuyện được, mắt thì nhìn thấy, mình nói thì anh đấy biết là mình nói cái gì, anh đấy biết, nhưng mà anh đấy không nói chuyện được, anh đấy chỉ biết cười thôi và gầm như hổ ấy mọi người. Ngoài ra thì cái chân của anh đấy là một chân là cũng gọi là không sao, nhưng mà một bên chân là kiểu như là bị quay vòng lại ấy, không có được bình thường giống như mọi người chúng ta ấy. Thì bây giờ tôi sẽ đưa mọi người đi xem. Và đây là cái xá, người ta bảo là đây là xá Ngọc Long ở trong xá Ngọc Long Yên Minh Du Giàng, ở Yên Minh, xá Ngọc Long Yên Minh Hà Giang nhé mọi người nhá. Nói nhầm mọi người thông cảm cho chưa. Đây là một cái khu mà cũng gọi là rất là đẹp luôn, rất là đẹp và cũng đẹp này, bằng này. Đó thì để biết là hành trình chơi đi như nào thì mọi người nhớ theo dõi xem là gia đình đấy như nào, và mua được những cái quà gì cho anh trai đấy nhá. Anh trai đấy là hơn 1 tuổi, anh trai đấy là 99 và là 2K. Thì anh đấy 25 tuổi, 24 tuổi này. Nên là bây giờ sẽ đưa mọi người đi xem là gia đình của anh đấy giống như nào và anh ấy tên gì. Không nói nhiều nữa, mọi người cùng đi xem nhà của anh đấy nhá, đi thôi. Đấy, nhà của anh trai đấy là ở bên này nhá mọi người nhá. Ở mấy cái ngôi nhà bên này này, không phải là mấy cái ngôi nhà bên này đâu mà là ở tích bên kia cơ. Bên đây là đầu làng thôi mọi người nhá, nên là phải đi lâu mới đến nơi ấy, chứ không phải là sắp đến nơi đâu. Xung quanh cảnh ở đây cũng khá là đẹp mọi người ạ. Cái đất này làm nhà là ok luôn nhỉ, nhưng mà mỗi cái là không có tiền để mua đất ở đây. Trời ơi, cái ngôi làng này nhà đẹp thế, nhà đơn giản như này mà đẹp thế, kiểu như là khu du lịch luôn đấy mọi người. Quá là chết luôn. Nhà của Trơ mà được đẹp như mấy cái nhà này thì quá là ok. Không biết là mấy tỷ năm nữa thì mới làm được một cái nhà bình dân như này này. Đây, nhìn như này thôi chứ là ra khó lắm. Nhà đầu tiên này, nhìn cảnh cũng khá là đẹp đấy mọi người ạ. Đây, như là bức tranh giống như là có người vẽ luôn đó mọi người ạ. Nhìn quá chết luôn đấy. Bây giờ là chơi đến nơi rồi nhé mọi người nhé. Chơi đến nơi rồi thì chơi sẽ bắt đầu lấy đồ. Chơi sẽ lấy đồ đi cho anh trai đấy. Hay là hôm nay chơi chuẩn bị để những cái món quà gì nhé. Đây là chị gái gửi tiền thôi, có một chị gái gửi tiền đấy. Để mình chia sẻ nhắc tên của chị đấy trong like nhé. Đó, đây quà đây này. Cái quà này cũng mua xấp xỉ gần hết 500k. Còn tí tiền lẻ là sẽ đưa cho nhà đấy luôn. 1 đồng 1 xu sẽ không lấy đâu. Rằng tặng, bảo mang đây tặng cho người ta, nhưng mà chưa phải bỏ nhiều lúc á. Nhiều lúc mà hết tiền bơm xăng là chưa cũng lấy cái tiền đấy bơm xăng ấy mọi người, chưa cũng lấy cái tiền mà mọi người gửi cho chơi ấy. Không lấy nhiều đâu.
thì chơi cũng đi lại chơi cũng đâu có kiếm được tiền đâu, nhiều lúc cũng phải cần 40-50k gì đấy bơm sang chứ đâu có phải là chơi hít cái khí không khí mà sống đâu. Chơi vừa mới quay như này nên là điều kiện cuộc chơi là cũng rất là khó khăn luôn. Nó thì nhiều lúc mà chơi có lấy thì kể cả chơi lấy bom xăng là chơi nói gió với mọi người luôn, nói gió với người mà gửi cho chơi ấy là chơi lấy bao nhiêu, chơi trích bao nhiêu, ví dụ là chơi lấy 30k bơm xăng hay là bao nhiêu bơm xăng là cho nói cho mọi người biết ấy, chứ không là mọi người bảo là ăn giang ấy mọi người ạ. Hình như là bố của ông đấy là đang cuốc, đang làm gì, đang cày ở trên hay sao ấy. Đúng rồi, bố đây không ở nhà. À, thấy anh trai ở nhà. Được, cho mọi người xem nhá. Thế đúng rồi, anh đấy đang ở nhà, quay cho mọi người xem này. Đấy, anh trai đang ở đây này. Đây trên này là mẹ của anh trai nhá. Trên này là bố. Xin chào. Con là trên ít để chơi nhỏ. Đây là mẹ của anh trai đấy. Và anh đang ngồi ở đây này. Nhớ rồi, tí nào. Nhớ rồi. Con chào á chị. Hả? Chào á chị. Nên mình lấy Tết à? Đây là mẹ của anh trai nhé. Tụi tí lần nó bé cho chi hủ chả nó ní. Bé cho chi nè. Bé cho chi à. Buổi trưa tính nhau trẻ à? Đây. Hôm nay là chơi đi thăm anh trai anh Thức đấy. Thế nào con nào chảy đâu? Đây hôm nay chơi đi cũng có mua được một ít quà cho anh trai ấy, để một tí xem bố mẹ về thì đưa cho cũng được. Đưa cho bố mẹ sao? Đấy, chưa quên mất là lúc đấy không biết tên nhưng mà hỏi được tên của anh trai này là Vàng Mỹ Tủa nhé mọi người nhé. Và trên này là bố của anh trai, bố của anh Tủa này. Còn lại tên nữa? Có em muốn có ý tưởng nhu là đây là bố của anh trai rồi nhé. Trước chưa không biết, chưa cứ bảo là anh Thức nhưng mà không phải, tên của anh đấy là Tủa nhé mọi người. Ok, và bây giờ tôi sẽ đưa cái quà mà chưa mang đi cho anh đấy nhá, xem như nào nhé mọi người, xem là có những cái quà gì nhá. Ok, bây giờ là chưa đã đến nhà của anh Tủa, tức là anh Thức ấy, là chưa hôm nay là chưa có mua được một ít quà. Xem nào, ui rồi quên mất cầm tiền ra đây rồi. Đây ạ, là cái đầu tiên là chưa mua 2 cân xoài, không biết là nhà của anh đấy là có cái gì, xem một tí chơi sẽ gọt một quả cho anh đấy ăn, xem là anh Tủa ăn như nào nhé mọi người nhá. Em cũng muốn nhìn thấy anh Tủa ăn như nào, với lại đi lại như nào, chơi sẽ quay gió cho mọi người xem. Và để trước khi phát quà chơi gửi lời cảm ơn tới chị gái rất là nhiều nhá. Chị đã gửi một ít tiền để mua quà cho anh Tủa, thương tới đồng bào Hơ Mông của mình ở trên vùng cao rất là khó khăn. Thì em cảm ơn chị gái rất là nhiều nhé. Thế là nhớ ta ở kỳ tí nó tôi đã có hết thế là có tông rồi chứ. Anh trai không biết nói chuyện thì mọi người thông cảm nhá. Xem nào. Với lại ngoài ra thì mua được 2 cân tư thịt lợn. Đây là thịt lợn lợn đen, lợn ta ở trên vùng cao. Lợn này thì là
1 cân là nếu như mà đúng thị chuẩn của nó là phải cân 101, nhưng mà đây là cái này không phải là ba chỉ, cái này cái là gì nhỉ, cái thành phần nào nhỉ, vẫn có nạp nhiều mà. Đây là 1 cân 100 thôi. Quả là thế nào, quả 1 cân 15, 2 cân 30, cái này là 240, 2 cân 4 là 240, 1 cân 100 là 2 cân 4 là 240 nhá mọi người nhá. Thì cũng hết xem nào, 240 để dân một tí tính xem là hết bao nhiêu đó, 240. Nguyên là thế là cũng hết 250 rồi, không phải 290 rồi mọi người ạ. Đấy, xin giờ có tổ nói nhỉ, có lão tập có đậu rồi vậy. Đấy, và đây là bố của anh trai đấy. Thì tất nhiên là cái thịt này thì anh trai này không thể nấu được rồi, thì sẽ đưa cho bố của anh Tủa để bố sẽ nấu cho gia đình của anh Tủa, gia đình của bố anh Tủa ăn đấy. Nói chung là 2 cân thịt cho chắc là cũng đủ. Đây chén nó mà chén tuổi đấy. Đấy, lâu thì vậy. Gia đình của chú này là có 4 người. Có đúng về cái siêu chén nào? Chỉ bao đấy. Bao là. Thế biết rồi, thế cứ bảo là chú Sử đó mọi người nhá. Thế đồng bào là của chú này là rong Sử à? Có gì rong Sử à? Rong po này. Rong po. Tên là bố, đây là chú bố, thì đưa cái thịt này cho chú bố nấu cho chú với cả ốc thì con ốc thì có này tôi tao có này Có mẹ nữa. Tao của tôi phụ nữ chính ba nhỉ, đúng không, chính ba nhỉ. Đây là 2 cân 4 nhá chị nhá, 2 cân 4. Đây là chị khắc tính xem như nào ạ. Xong là đây mua một cái áo này cho anh trai này. Tôi tin là hôm nay chỉ tao trì vào. Đang có cả. Cho trì thế. Giống cả. Thằng kiến xa tiền. Nửa trên nửa ta tiền ta phụ rất là rất nhiều nè. Chị gái là kiểu như là gì mà em tưởng là anh trai này, anh Tuổi là không mặc được quần dài ấy, chỉ mặc cái quần đùi, nên là em không có mua, em chỉ mua 2 cái áo thôi, em sẽ lạnh mua 2 cái áo thôi. Lần sau đi chuẩn bị kỹ hơn, lần này không chuẩn bị kỹ cho nó. Một cái áo này là em mua 120 thôi, cái áo này rẻ mà, áo này 120 thôi, nhưng mà đây cũng gọi là áo khá là xịn nữa. Người vùng cao mình thì mua cái áo tầm 120 như này là cũng gọi là xịn rồi. Còn cái áo mà vẫn có cái áo như này nó vẫn rơi vào khoảng là 89k, nhưng mà cái áo đó là nó sẽ mỏng hơn, Thế từ đây cho một khi cho nó của tao ấy, có cho một khi cho nó của sáu con rồi. Con thọ lùi chóe đen của chiếc chè đấy. Thế rồi. Tiểu tế mất sao mấy con chứ. Đấy, cái áo này là 120. Nếu như mua ở shop quần áo thì nó sẽ ra vào khoảng tầm 150 hoặc là 170, 180 gì đấy. Nhưng mà đây là mua ở chợ. Và đây là cái loại xịn nhá. Cái loại mà không xịn là cái loại đấy là nó cũng như này. Cái vải là sờ luôn là biết là cái vải nó sẽ rơi vào khoảng 70, 80k hoặc là 90k gì đấy nhá. Cái này là 120. Đây là em chia sẻ thật bởi vì em giúp đỡ bà cái tâm của em chứ không phải là em ăn gian đâu ạ. Đây, một cái áo này. Tên nào có người na của tao nấy ở Trong một trái cả. người long nữa. Tên nào con na cái lối cho nó sao? Trong trò xẻ này. Mà. Đấy, bây giờ sẽ bỏ anh trai đấy mặt luôn và xem nào. Đấy. Bạn gì bắt? Mà có chuyện lúa trái chị em. Nó gì nó sẽ cho. Đấy. Sao bỏ thì tôi tiền nó sao? Chia tôi tiền khác tiền nó. Thì một tiền. Đấy, mặt như này là cũng thôi, mặt như này thôi, không cần phải bó kia đâu. Một gì mê là chỉ hủ nấy ở. Nhà chẳng nã. Chẳng nát đấy ở.
Đấy, đây là cái áo mới mà hôm nay mua cho anh trai đó. Và tiếp theo đây cũng là một cái áo này. Cái áo này là anh chưa thấy anh toàn mặc áo cọc như này. Mà áo cọc như này thì lúc mà có gió ấy, thì kể cả bây giờ là mùa hè nhé, nhưng mà có gió thì vẫn lạnh. Thì mua cả cái áo này cho anh trai đấy nữa này. Xem nào. Đây là có ná cơ sở. Đấy. Mà tôi tuy là bị khuyết tật nhưng mà như này cũng được. Mà Ok. Đây là chế tiền nào? nhưng tí nào Đấy. Ăn mặc như này là cũng được đấy mọi người ạ. Bởi cái áo xanh này chưa quên mất nói, cái áo xanh này là giá là cái này còn chưa cắt. Cái áo xanh này là thế nào? Cái áo xanh này giá là cái áo xanh này là 70k. Cái áo xanh là này là giá rẻ hơn cái áo phông ở bên trong nhá. Cái áo phông áo cọc ở bên trong này nhé mọi người nhá. Cái áo xanh này là 70k với lại cái áo trong này là xem là cái áo trong này 120. Để tí cho tính lên nào, cho tính ra là 400 mấy ấy. Cũng lúc đấy là cũng đã tính xong hết rồi. Cái quả xoài này là 30k, cái cân thịt này 240. Cái áo bên ngoài này là 70k. Cái áo dài tay này ấy, là 70k, cái áo phông bên trong cái áo cọc này là 120. Thì chưa tính tổng tất cả là 430.000. Còn chị chỉ gửi cho chơi là 500k. Thì chưa tiêu hết là 430 rồi, còn là 70k. 70k là số còn lại là chơi không biết là sẽ mua cái gì thì chơi sẽ đưa cho chú bó. Chú mua gì cho anh tuổi thì mua sau. Nhưng mà 70k thì nhìn nó lẻ lẻ thì em sẽ bù 30k vào để thành 100k để chú đấy còn mua 100k thì là một cái gọi là gì cũng không lớn đâu, rất là bé luôn. Thì có thể mua nhưng mà vẫn mua được đồ dùng trong gia đình mà, hoặc là mua đồ ăn này, ví dụ là mua mắm muối mì chính này, dầu ăn này thì cũng được, bật lửa này. Nói chung là ở trên vùng cao cái gì mình cũng cần tiền mà, cũng giống như thành phố thôi. Tính ra từ nè mới của nó ít của nó chỉ là của liệu mà bây giờ xem phải có lịch sử học cha xem mày là gì cho tí nó thế cho gai nó thế ở lúc trò nó mà giờ tức là thay đổi của tôi thay mấy tụ mùa khui bây giờ mong thế sẽ số dù nên xa ít xa chip của tôi của dù cho hết là chỉ dù chỉ kể dù này dù tí là thế dù gai thế dù lúc trò nó thế họ nói tập lót của bé họ cho tí này trẻ ốc kỹ này trẻ bé cho xía họ cho gai này trẻ ốc kỹ plau trẻ ốc của plau ấy kỹ của họ lúc trò nó mày xa cho xía đấy họ lúc trò nhá mà lúc trò sao nó kỹ đó lúc trò sao ý của ốc để tập lót của bé chào là để chơi xa cho xía trẻ mới bé cho xía trái tới của xía mới được cái từ tí ra này có họ tao ở dù tròn chế thế nên tập họ tao đó nó ít của mình nhiều chỉ tới chỉ ta chỉ họ ở đây xía cái lọn đạo lại chị dù cú ấy khó dù đã cú dù chị biết sai tội không chứ mà chị của cho là anh tao sẽ cú là cú yên của cho là anh tao thế chứ có để cho bác biết là mà cú cho bác thì dù thế đấy dù ấy cho cái tim mong chứ chị nếu cú ở bác ở thế đó là đấy. Hôm nay là chơi mua quà để cho anh trai thì chơi cũng cảm thấy rất là vui. Thì chơi không biết là sẽ như này, sẽ gọt quả cho anh trai đấy ăn hay như nào nhỉ? Ok, có khi gọt quả đi. Thế giờ có cũng mất trẻ à? trẻ đó Không cháy lúc gì là nó sợ. Giờ thế là ướt ra nhớ tận đây này à? Ướt ra nhớ cho tận đây này. Thêm phụ ướt tránh rồi. Đấy và bây giờ là chơi sẽ chỉ muốn trĩa tới lọ chỉ một lá hoa thôi. Để chỉ mắt chỉ tế táo cho họ này thế có thể héo tên là đấy chơi sẽ gọt quả cho anh trai này và cho ăn.
có lẽ chạy đấy cho mà chế tao nếu bữa khen vô cho xin rồi hay này là chụp của tao xin rồi đi là sai chữa là sẽ ngon sẽ nhiều gì chữa đó gì mà là cái khen chụp cho nó rồi gì chữa vừa muốn mà chụp để khen chụp gì đó thì khá thế này rồi chơi cũng không nghĩ là lại quay lại nhanh như này nếu như mà chơi bảo là chơi chuẩn bị được thì chơi mới mua quà cho coi xong là chị gái đã nhanh tay quá bảo là chuyển tiền xong chơi mua quà cho thế là chơi mua luôn kiểu như là nhìn gia đình của anh trai này cũng khó khăn ấy cũng khó khăn thì cháu cũng không biết như nào luôn đấy ok bây giờ đã được quả rồi mời tất cả mọi người ăn quả cùng với Trơ và anh trai nhá tên là chúa thì rất tưởng nó chỉ có chờ với chờ đấy thế nào nó thật có món cơm tẻ nó sẽ có khéo pa nó thì đều đã quả xoài này ngọt lắm lúc chơi đi chợ chơi thấy cũng ngon xong là chơi mua lúc đầu chơi mua chơi tưởng ý là họ bảo là 2 cân 25.000 chơi tưởng là 2 cân 25 thật xong là nhặt xong thì họ bảo là cái đống kia mới là 2 cân 25 đống này là 2 cân 30 thì chơi đã nhặt xong rồi họ đã lúc đấy chơi đã đưa tiền cho họ rồi họ đã bù tiền về rồi chơi mới hỏi thì họ mới bảo như thế thì thôi 30k cũng không sao cả miễn là ngọt là được cái nào chúa ui tua bà tôi nói là tôi mua từ xin chào từ thái chim á之前你弄麼嘢？你係煲咗個？唔知嘅就係很難嘅。哦，就你對啲啲隻塊呢？嗱多呢。嗯。Chính tả là rõ nói con nói mà đó đó đây là con ta tỉnh đen rồi đó tỉnh đen là gì nói nó sợ à nói sợ đấy anh trai này là trước chưa không biết tên ở đây là Ngọc Long ấy thì bây giờ tức là nó bây giờ sáng Ngọc Long à thế trước mấy thằng bạn bảo chiêu đùa là đi quay mà không biết nó cho ăn ý thôi cho bé thôi mà thế nó mẹ xem mà nó mẹ mỏ này chỉ bớt sáu thôi à này phải phó rất là cho này bỏ lại cho có khanh tài lại nhưng nó cái cũng bỏ cho bỏ nó có cái lúc cái khanh cho nó còn chứ mà bà chết như thế mà vẫn sao mà cái nó đang thí gì nó nét chuyện gì nó này xả đi mà đi thật tao thế chính nó hả ôi chính nó hả nó lại xả rồi đấy thì cũng mua cho anh trai ăn rồi thì với lại cũng không biết là lúc anh ăn cơm là ăn như nào nhỉ đúng rồi nhưng ra có một chua mó của cái con dễ có mó đen thì tôi là nó nhỏ anh xa quài này có lá cỏ này con dễ không muốn tới chân không mó đen sao người chế có không một sợi
kháng Anh trai này là bây giờ là anh 25 tuổi, là tuổi tuổi thọ, tuổi con thỏ hay là tuổi gì ấy? Chắc là tuổi con thỏ thật. 99 có phải tuổi con thỏ không nhỉ? Cũng không biết nữa, quên mất rồi. Nhưng mà hơn chân một tuổi chắc là tuổi rồng. Thì anh đấy nếu như mà ở trên vùng cao mà anh mà không bị như này là có khi anh có 3-4 cháu rồi ấy. Hầu như là trên vùng cao người ta lập gia đình sớm mà. Có hay không mẹ ai sao? Không mẹ ai có phải nướng nồi phở. Nó mòn. Đấy, để mọi người xem là anh trai này ăn cơm như nào nhá. Đây. Mẹ sẽ đến nó. Gọi chữ là má. Đấy, nói chung là ăn cơm là cũng rất là khó khăn luôn đấy mọi người. Mình sinh ra là bị như thế thì mình cũng không biết là sẽ phải làm như nào để giúp đỡ được những cái hộ gia đình, những cái người khó khăn như này nữa. Gia đình thì ở đây, cái nhà xung quanh này, cái nhà ở dưới cũng là đổ bê tông, ở trên là đầm bằng cái gì nhỉ, cái đất này gọi là đất gì ấy. Cái nhà thì không nói đâu, nói về con người thôi. Đấy, anh xem là ăn đây là mẻ mén nhé mọi người nhé, quên mất. Đây là mẻ mén này, mẻ mén nhé. Nhớ nó rất là khó khăn luôn, anh tầm mà còn đùi. Hai cáo hôm nay là chưa mua cho anh trai đấy, cứ mặt như thế cũng được. Xong là khi nào có tiền thì muốn mua cái gì thì mua sau cho cũng được. Nhưng trong gia đình của chơi cũng rất là khó khăn luôn đấy. Thế là có bảo tao nó chạy. Nó bỏ chữ, nó bỏ cá. Cá à? Ngay đến dĩa sao? Đấy, ăn thêm một thìa nữa. Đó, hôm nay là chưa đi mua quà cho anh trai anh Tủa, anh này mới biết tên rồi. Tên là anh Tủa nhé mọi người nhé. Những anh chị nào mà yêu quý chơi thì mọi người có thể đăng ký cái kênh của chơi, ủng hộ chơi để cái kênh Limicho của chơi phát triển đó. Nói chung là mấy hôm nay chơi không ra video, mọi người thông cảm cho chơi, và chơi cũng cảm ơn tất cả mọi người đã yêu quý chơi và ở lại video của chơi nhé. Cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Bây giờ chơi sẽ bảo anh trai đấy ăn cơm xong rồi chơi sẽ bảo anh trai đấy đi xem là đi như nào để cho mọi người biết được cuộc sống của anh trai anh Tủa này nhá. Nói chung là nhìn nhiều lúc khuôn mặt anh nhớ kiểu gì nhỉ, ai nghe không quen là cũng sẽ hơi sợ đó mọi người. Ví dụ như đến đây mà không gọi là không quen thì sẽ hơi sợ. Nhiều lúc anh hay gầm giống như con hổ ấy mọi người, nên là nhiều lúc mình gọi là kiểu như chơi cũng đi quay, chơi cũng thấy nhiều cảnh như này, chơi cũng thấy bình thường thôi. Còn có nhiều người thấy như là ta sợ, người ta không dám lại gần đâu mọi người. Đó, còn chơi thấy bình thường thôi. Thế nào còn nó lại chỉ nó chỉ cũng chạy mùi có một cái có một cái lá bổ, có một cái đấy anh đấy bảo không ăn rồi đấy, không ăn rồi. Ok, chơi sẽ cho anh đấy đi để cho mọi người thấy nhá. Thế là có lọt về nó cho mọi gà về nó hết lên. Có lọt là nó sao đấy để cho mọi người thấy được anh trai này đi như nào này. Đấy, đi nhìn rất là đáng thương luôn. Mà lỗi đấy, đi chỉ đi được như này thôi là bẩn hết đầu gối này mọi người. Chỉ đi được như này thôi. Ok, đi được như này rồi, bò đi lại là bò đi nhiều là đau chân đó mọi người, nên là đi như này thôi là được rồi. Thế là lò về nó xả cho cá lò xả đấy, cho cá lò về nó.
Rồi xin chào nhớ là tụi muốn nó cú sa khổng sa nhẹ tôi vô thời gian nó đâu có tổ tiên là tổ này nhớ là có học xã để chào chỉ học cái là nó sang cụ chúa đây sa chào nhà ba u ba nó như là cái chơi lúc nó xíu là tua ba cho nên người là chỉ có xã chỉ đâu có lúc một lên ta dưới lọ sẽ thì sẽ là sa chào sẽ nó là ba chào mà ba cho học tua như chỉ là ba này rồi nên đấy cho luôn nó chạy này lo cho luôn nó chạy này lo tại tôi xin giả nữa chị gái à nói chung là em cũng nhắn tin với chị thì chị cũng bảo chị là người đồng bào Hang Mông thì có khi là nói như này chị cũng đủ hiểu rồi chú gia đình của chú thì cũng khó khăn thì chú cũng không biết nói nhiều bởi vì mình có phải là người lúc nào cũng nói đâu thì mình không biết nói là đúng rồi mình chỉ nói được những cái câu mà gọi là đơn giản thôi không giống như là một bài hát là mình hát từ đầu đến cuối ấy, thì mình nói như này mình nghĩ được câu nào thì nói câu đấy ấy. Thì đây cũng là những cái lời mà thật lòng từ tận đáy lòng của chú Pó với lại của anh trai này thì anh trai là không biết nói gì anh Tủa không biết nói gì rồi chỉ biết cười thôi nói chung mình nó nói vui vui thì hoặc là gửi quà thì mà anh thấy mừng thì anh vui vui thôi chứ anh cũng không biết nói gì thì Trơ cũng gửi lời cảm ơn tới chị gái rất là nhiều nhá cảm ơn chị gái đã lấy tiền của chị để gửi cho Trơ mang mua quà cho anh trai này mà Trơ cũng không biết phải nói như nào Trơ thay mặt gia đình của anh Tủa chú Pó gửi lời cảm ơn tới chị chúc chị luôn luôn khỏe mạnh chúc chị gái luôn kiếm được thật là nhiều tiền để giúp đỡ được thật là nhiều người khó khăn nhé và chỉ mong chị là sẽ may mắn trong tất cả mọi hoàn cảnh và tình huống mà chị đi qua thôi còn bây giờ là Trơ cũng quay thời gian cũng không lâu quá đâu nhưng mà cũng được một thời gian rồi thì Trơ có khả năng là sẽ đi về để lần sau mà có cô gì mà chú bác mọi người muốn gửi quà cho anh Tủa thì mọi người cứ nhắn tin vào trang cá nhân của Trơ bình luận xuống dưới xong là sẽ lấy thông tin của Trơ xong là mọi người gửi xong Trơ sẽ mang quà cho gia đình này nhé còn bây giờ thì Trơ phải đi về rồi xin chào chị Linh Táo chị tôi thay nãy ít liền nó sẽ thay nãy liền nó sẽ theo một thế nào nhớ nó nó tạo được hay là hay mua rõ không có rõ hai cái phần ba để học quá gì cho mình sẽ tới ít liền này có cho cá một lái té là thế mình chỉ sẽ ở giờ nó tư xử nó chẳng ai chẳng khoang ấy à khoang chỉ tôi sau này nó sẽ nhớ anh gì một số nào muốn mùa đây mùa thảo tới tê tôi thọ cũng vậy tôi thọ chép lá mà cũng như cái can tay có thể tính giả thói không có non rồi mình chỉ chép lá này chép lá nó sai thì xem mùa này chép lá rồi anh nhận ra cho các má chị hả cho các mình cho đây gửi đá mình cho chụp chị sẽ nên nó sửa chị nếu mà nhớ nữa không sợ thế nào chị là bà nó xin chị đồ mà muốn gì đó túi mà những trà không sợ chứ chị là bữa cái gì quá không mua thì cháu ấy phải xin rồi chị là có sợ không có đấy chờ hôm nay là chưa phải gọi là liều luôn đấy hôm nay trời mưa mà trời mưa nhưng mà không hiểu kiểu gì đến đây trời lại không mưa cái đất này bảo là khô quá không mưa được đi ra đây may quá là trời không mưa thì Trơ mới lên thăm cái hộ gia đình này được ấy thì bây giờ là cũng mua quà cho mang tiền và công việc của Trơ cũng đã hoàn thành rồi gửi quà cho anh Tủa rồi bây giờ là Trơ đi về thôi Trơ xin gửi lời cảm ơn tới tất mọi người nhé đã ủng hộ Trơ xem qua video của Trơ mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ Trơ nhá để thấy được những cái video sau của Trơ không phải video của Trơ không phải là những cái video mà rất là hay giống như của những người khác đâu nhưng mà video của Trơ sẽ là những cái video về sẽ có nhiều giá trị về cuộc sống có nhiều ý nghĩa ấy. Ai ngấm được thì ngấm thôi đó còn bây giờ thì không biết nói gì và chỉ biết nói là bye bye tất cả mọi người và hẹn tất cả mọi người vào những video sau nhé bye bye và hẹn gặp lại nhá